Mến chào cô chú và anh chị trở lại với kênh Nông Dân Thành Công. Hôm nay kênh Nông Dân Thành Công sẽ chia sẻ đến cô chú anh chị chủ đề đó là mình cách tạo cái tàn cây hạnh cho nó tròn đẹp mang trái nhiều anh chị. Đây là người ta, có người gọi là cây hạnh, có người ta gọi là cây tắc đó anh chị. Mà giống của em đây là giống cây tắc bánh xe đó. Khi mà cái cây nó lên cao vậy chị, khoảng 5-6 tắc đó chị tỉa để cho nó tròn lại, để cho nó, tại vì cây tắc bánh xe này loại nó là mang trái trên đọt anh chị, do đó nó càng nhiều đọt chừng nào thì nó trái không chừng đấy. Để em vô đây em quay cái cây này cho cô chú anh chị xem, nó trái trên đọt không à. Đây nè, mỗi cái đọt nó là mỗi trái nè, thấy không, này, trái trên đọt không nè. Nó mình tạo cái tàn da nhiều đọt chừng nào thì nó trái không chừng đấy. Đây nè, trái ngẹt hết trơn nè. Thì tắc bánh xe này nó trồng khoảng 6 tháng là nó có trái anh chị. Anh chị muốn để cho lâu lâu cũng được, khoảng 8 tháng đến 10 tháng 12 tháng gì đó, mình tạo cái tàn cho thiệt lớn, mình cho trái thì thiệt nhiều. Hiện tại thì đang bung lên rất là nhiều nè, đó, nó bung cao cao vậy đó thì anh chị sẽ cắt ngang, bung cao hơn này, nó còn hơi non nè, cho nó cao hơn chút xíu, khoảng từ dưới này lên đây khoảng ba tấc anh chị. Mình hãy cắt, anh quay cho rồi chút mình cắt cho cô chú anh chị mình xem. Đây nè, trái này nó trái trên đọt không nè, gì nè. Đó, hiện tại thì nó khi mà cái đọt nó già lại á, thì nó sẽ ra bông rồi nó ra trái. Còn cái đọt non thì mình đang nuôi cho cái rơi cho nó thiệt là nhiều đọt á, cái tàn nó rộng ra thì nó ăn trái nhiều. Chị cứ cắt tạo cái tàn đó. Em nói vô đây cái cây cao cao em cắt cho cô chú anh chị mình xem. Thì này mình trồng xen với mít như chị. Nó hiện tại thì cây của này cũng được có cả 8 tháng rồi nè. Thì cái tầng dưới lá già nó cũng mang trái đó, rất là nhiều đó. Đây, cây này gần như cao cao vậy nè chị cứ cắt ngang đây đó, cắt ngang mình tạo cho nó lùng lại anh chị, để nó lên cao cái nó ít đọt, cái tàn nó không tròn. Mình tạo cho cái tàn nó tròn thì nó nhiều đọt thì nó trái mang năng suất nhiều hơn, trái nhiều hơn đó. Anh chị cứ cắt làm sao cho cái tàn nó tròn, nó chị cứ cắt nó đâm đọt lên, nó nhảy đọt ra rất là nhiều luôn. Thì cái tàn tròn thì cắt xong rồi cái mình thảy phân vô. Này anh chị, thảy phân 20-15 á, cho nó mập cây, mập đọt. Thời điểm này thì mình không nên thảy cái lượng lăn cao quá, tại mình đang nuôi cây. 20-15 là vừa đó, anh cắt cái tròn quay đó anh chị. Rồi sau này khoảng 15 ngày hoặc tháng sau bắt đầu lên phúng lên các bạn, cơi nó là em cắt rồi nó lên nữa nè, đó, lên cao vậy đó. Rồi mình phải cắt ngang nữa cho nó xà ra nữa, cho không cho lên cao. Nó cao quá thì nó ít tàn thì nó ít trái, thì năng suất mình không có. Thì những cái cơ dưới mình cắt này trái nè, đang có trái nè. Tiếp tục cắt nữa anh chị, cắt cho nó cây này cho nó tàn nó. Tỉa kiển vậy anh chị, cắt cho nó tròn vậy. Cái đó nó hơi già cái mình cắt được rồi. Chỉ cắt đi là cái tàn nó tròn, cắt đi là đều. Còn nếu mà để cái cây mà nó lên cao quá ít tàn, tại vì nó trái trên đọt mà, nó trên mỗi đọt là mỗi trái mà, nó càng nhiều đọt chừng nào thì nó trái nhiều hơn chừng đấy, năng suất cao hơn chừng đấy. Hạnh này có đợt lên có 10 mấy ngàn, 20 ngàn ký anh chị, trồng thấy cũng im lắm. Mình trồng xen cái gì nào mình tu với mít đó, cái mít mình chưa được ăn thì mình lấy cái hạnh này nó có trái, cái mình bẻ, cái mình lấy tiền đó, cái mình mua phân, mua thuốc, cái mình chăm lại cái mít, lấy cái ngắn đâu có dài. Cái mít thì trồng khoảng 10 mấy tháng hoặc là 2 năm mới ăn. Đây mấy cây này thì nó còn hơi non quá thì chưa cắt. Như mấy cái đọt này cắt được nè, cắt luôn. Này, trái cho đọt gì nè anh chị, rồi mình cắt luôn, mình cho nó lùng xuống. Nó lùng xuống thì sau này nó trái mới nhiều. Ở đây nè, tàn nó hết hồn cái tàn. Chị chăm sóc kỹ thì cái tàn nó dữ dằn, trái dữ dằn. Chị cứ cắt xong rồi các anh chị rải phân
Để phân cái tứ nó cái rồi bắt đầu nó ra lại xum xơi chứ. Anh này chắc có khoảng chừng vài tháng nữa, có 2-3 tháng nữa là mình cho trái anh chị, lấy trái tập trung thì mình chưa làm trái cho để nó ra mới tự nhiên á, ra ở dưới thì để cho nó ra đi, nó làm trái tập trung thì nó dễ bán hơn chứ. Như cái này ít cắt thì nó ấy nè, nó cao trên đọt nó quá cao nè, mà đọt này non quá chưa cắt được, để cho nó dài dài chút gì. Đó, còn hơi phượt non quá. Rồi chia sẻ đến cô chú anh chị mình cái chủ đề để tạo cho cái cây hạnh được tròn và mang lại năng suất cao. Thì xin cuối clip này xin gửi lời chúc đến cô chú anh chị mình luôn dồi dào sức khỏe, thành công trong công việc cũng như là trong cuộc sống. Xin trân trọng kính chào.